Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của LalaPlus. Kênh này dành cho những ai quan tâm đến chủ đề chất lượng, quản lý hệ thống, công cụ kiểm soát chất lượng và đặc biệt là ISO 9001. Kênh của mình phát sóng vào tối thứ ba và thứ sáu hàng tuần. Lala ơi! Gì đấy Lulu? Đang giới thiệu kênh mà. Bực xúc quá. Sao mà bức xúc? Ông ra đây phân minh thắng thua cho tôi với. Chuyện gì mà phải phân minh? Chả là hôm qua tôi có tranh luận với một thằng bạn về nguồn gốc của chất lượng. Thằng bạn tôi nó khẳng định chất lượng đến từ Nhật Bản. Nó chứng minh rằng ở nước Nhật ấy, từ trước đến nay có rất nhiều các công ty tập đoàn lớn như Toyota, Honda, Suzuki đưa cho thế giới rất nhiều các học thuyết về chất lượng như là TQM, Kaizen, Morimura, Moyanoke gì đấy. Thế còn ông thì sao? Còn tôi thì bảo nguồn gốc của chất lượng là từ Mỹ. Do hôm trước tôi xem video của ông ấy về guru chất lượng là ông Deming ấy. Ông ý là người sang Nhật giúp. Nếu không có ông ý thì làm sao có nước Nhật như bây giờ? Tôi nói thế có đúng không? Ông nói có phần đúng. Chất lượng nó phát triển ở Mỹ, sau đó mới đến Nhật. Nhưng về nguồn gốc của chất lượng ấy thì là sai rồi. Sai á? Không phải nước Mỹ à? Thế thì nó ở đâu ấy? Kéo ghế ngồi lại đây. Để làm gì? Thì để nghe tôi tóm tắt về nguồn gốc lịch sử ngành chất lượng cho mà nghe. Kể nhanh nhá. Nhà bao việc. Ok. Vậy thì tôi sẽ tóm tắt phần đầu của lịch sử chất lượng. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Lịch sử chất lượng được cả thế giới ghi nhận là bắt đầu từ cuối thế kỷ thứ 13, trải qua nhiều trăm năm, phát triển ở thế kỷ thứ 19 và bùng nổ mạnh mẽ ở thế kỷ 20. Và chúng ta cùng lộn ngược dòng thời gian để xem gốc tích của ngành chất lượng là gì nhé. Ngày xưa, Lâu lắm rồi à? khoảng độ 800 năm chứ mấy. Phong trào chất lượng có thể bắt nguồn từ châu Âu thời Trung Cổ, nơi những người thợ thủ công bắt đầu tổ chức thành các phường, các hội vào cuối thế kỷ thứ 13. Các phường, các hội này chịu trách nhiệm về phát triển các nguyên tắc, quy tắc nghiêm ngặt về chất lượng của hàng hóa họ tạo ra. Thế giống ở Việt Nam không ạ? Giống điểm gì đấy? Thì ở Việt Nam ấy, ngày xưa cũng có nhiều nghệ nhân ấy, sống tập hợp với nhau thành các làng nghề như làng nón, làng lụa Hà Đông, làng Cản Trai. Cũng tương tự như thế. Cơ mà có một điểm mà châu Âu rất khác chúng ta. Điểm gì đấy? Họ bắt đầu hình thành các khái niệm về đảm bảo chất lượng và truy xuất nguồn gốc. Cụ thể hơn đi ông. Các hiệp hội, phường, thủ công này có các ủy ban hay có thể gọi là các đội kiểm tra hàng hóa. Các ủy ban kiểm tra này tạo ra các quy tắc bằng cách đánh dấu vào hàng hóa. Những hàng hóa nào mà họ coi là hoàn hảo, là tốt thì họ sẽ đóng một dấu hiệu hoặc một ký hiệu đặc biệt để chứng minh hàng hóa từ cái hội, cái phường đấy tạo ra. Và thêm nữa, riêng đối với bản thân những người thợ thủ công ấy, làm ra các hàng hóa đó thì họ cũng đặt ra một dấu hiệu riêng thứ hai để chứng minh hàng hóa đó do họ tạo ra, kiểu như là ký tên của họ lên hàng hóa. Vãi thật, từ mấy trăm năm trước mà họ đã nghĩ ra các cái nhận diện thương hiệu rồi. Lúc đầu các dấu hiệu này được sử dụng để theo dõi nguồn gốc của các mặt hàng bị lỗi. Nhưng theo thời gian, nhãn hiệu này đại diện cho cái danh tiếng của một thợ thủ công, một người thợ lành nghề. Dấu kiểm định và dấu của thợ thủ công này là bằng chứng sơ khai nhất về chất lượng của hàng hóa cho khách hàng trên khắp châu Âu thời Trung Cổ. Trải qua 600 năm, vào đầu thế kỷ thứ 19, sản xuất ở Hoa Kỳ có xu hướng theo mô hình thủ công được sử dụng ở các nước châu Âu. Vì hầu hết các thợ thủ công đều bán hàng hóa của họ tại địa phương, nên mỗi người đều có vai trò cá nhân to lớn trong việc đáp ứng nhu cầu của khách hàng về chất lượng. Nếu nhu cầu chất lượng không được đáp ứng, người thợ thủ công có nguy cơ mất khách hàng của mình. Do đó,
các bậc thầy, nghệ nhân vẫn duy trì hình thức kiểm tra chất lượng bằng cách kiểm tra hàng hóa trước khi xuất, rồi sau đó đóng dấu xác nhận của mình vào sản phẩm. Giai đoạn phát triển tiếp theo của ngành chất lượng, hệ thống nhà máy. Hệ thống nhà máy tập trung vào việc kiểm tra sản phẩm, bắt đầu ở Anh giữa những năm 1750, phát triển thành cách mạng công nghiệp đầu những năm 1800. Đây là một sản phẩm của cách mạng công nghiệp ở châu Âu, bắt đầu phân chia các ngành nghề của thợ thủ công thành các nhiệm vụ chuyên biệt. Điều này buộc những người thợ thủ công phải trở thành công nhân ở trong nhà máy, biến các chủ cửa hàng trở thành những người giám sát sản xuất. Chất lượng trong hệ thống nhà máy được đảm bảo thông qua kỹ năng của người thợ, được bổ sung qua các cuộc audit, các cuộc đánh giá và kiểm tra. Sản phẩm bị lỗi thì có thể được làm lại, rework, hoặc là loại bỏ ra khỏi thị trường. Giai đoạn phát triển của ngành chất lượng tiếp theo đó là kể về một khoảng thời gian ở Mỹ. Họ gọi đó là khoảng thời gian chất lượng theo hệ thống Taylor System. Taylor Swift à? Không, đang nói về lịch sử ngành chất lượng chứ nói gì về ngành giải trí đâu mà Taylor Swift. Vào cuối thế kỷ thứ 19, Hoa Kỳ đã tách khỏi truyền thống châu Âu và áp dụng một cách tiếp cận quản lý do Frederick Taylor phát triển, với mục tiêu là tăng năng suất mà không tăng số lượng thợ thủ công lành nghề. Tức là tạo ra được nhiều hàng hóa hơn mà không cần tuyển thêm thợ thủ công lành nghề, phải không? Đỡ phải tốn bao nhiêu tiền thuê những ông thợ thủ công này. Đúng thế, ông Taylor đã đi tiên phong và dẫn dắt nước Mỹ và cả thế giới đạt được những điều này bằng cách giao việc lập kế hoạch sản xuất cho các kỹ sư chuyên môn và sử dụng các thợ thủ công như là các giám sát, kiểm tra, quản lý việc thực hiện các kế hoạch sản xuất của kỹ sư. Đây cũng định hình lên một nhà máy với các phòng ban chuyên biệt rõ ràng so với các giai đoạn trước đây. Và kết quả là Chắc kết quả là năng suất tăng lên nhiều lắm. đúng thế, tăng một cách đáng kinh ngạc. Tuy nhiên gì? cách tiếp cận của Taylor tuy rằng dẫn đến nâng cao đáng kể về năng suất, nhưng sự chú trọng vào năng suất lại ảnh hưởng tiêu cực đến chất lượng. Đúng là cái gì có tính hai mặt của nó nhỉ? Sản xuất được nhiều hàng hóa hơn, nhưng đương nhiên việc chăm chút tỉ mỉ vào sản phẩm sẽ ít đi. Và hơn nữa, những người công nhân trong nhà máy lúc đó không phải là các thợ thủ công, thợ lành nghề nữa. Những người thợ thủ công lành nghề đã trở thành những người giám sát, quản lý rồi. Do vậy, tuy năng suất cao nhưng dẫn đến chất lượng sản phẩm giảm đi rất nhiều. Làm thế nào để khắc phục được điều này? Để khắc phục việc suy giảm chất lượng, các quản lý nhà máy đã tạo ra các bộ phận kiểm tra ở những công đoạn đặc thù. Trước đây chỉ là hàng hóa làm xong thì mới kiểm tra rồi xuất xưởng. Đến thời điểm này, họ phải nghĩ ra làm sao để kiểm soát được chất lượng tốt cho sản phẩm. Họ đã đặt những kiểm tra viên ở các vị trí cần thiết để không cho các sản phẩm lỗi tiếp cận đến các công đoạn tiếp theo và đến khách hàng. Vâng, và đó chính là tiền thân cho các bộ phận QI, QC mà chúng ta vẫn đang thấy rất phổ biến ở trong các công ty xí nghiệp ngày nay. Như vậy là mình đã trình bày tóm tắt những cột mốc đầu tiên quan trọng của ngành chất lượng rồi. Thế ông Lulu đã biết ngành chất lượng có nguồn gốc từ đâu chưa? Biết rồi ông ạ. Ở châu Âu thời Trung Cổ, những nghệ nhân đã là người hình thành những khái niệm đầu tiên về chất lượng, chứ không phải là Nhật hay là Mỹ. Nguồn gốc chất lượng thì đúng là như vậy. Nhưng giai đoạn hưng thịnh, phát triển mạnh mẽ nhất của ngành chất lượng lại là ở Mỹ và Nhật đấy. Thế á? Đúng rồi, vì các guru chất lượng và các học thuyết chất lượng, các cơ quan tổ chức kiểm soát chất lượng hầu như nằm ở giai đoạn tiếp theo này, giai đoạn từ thế kỷ thứ 20 cho đến nay ở hai quốc gia Nhật và Mỹ. Vậy thì video sau ông kể tiếp nhé. Chắc chắn là như vậy rồi. Còn bây giờ thì tôi phải đi chia sẻ kiến thức này với thằng bạn tôi đây, để biết là nguồn gốc ở châu Âu chứ không phải là châu Mỹ. Bye nha.
Các bạn nhớ đăng ký và theo dõi kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé. Bye bye. Savannah